Xin chào các bạn đã quay lại với channel của mình nhé. Mình là Kỳ Ghi tôi đây. Xin chúc các bạn có một phút giây trải nghiệm video của mình vui vẻ và hạnh phúc bên gia đình người yêu và bạn bè nhé. Nếu các bạn yêu quý kênh Kỳ của mình thì cứ việc để làm một like, một subscribe cho mình nhé. Và đừng quên ấn nút chuông đấy để được thông báo các video mới nhất từ kênh KGT.channel của mình. Ok. Qua video này mình xin giới thiệu thời tiết các sự kiện L1 trong ngày hôm nay có diễn biến và thay đổi như thế nào nhé nè. Đặc biệt là ngày hôm nay mình sẽ dược 100 tầng chủ trời để mình lấy về một con Treasure X bá chủ, kèm theo đó là một phiếu phúc sành đặc biệt nhé. Và bây giờ mình sẽ cập nhật thời tiết của ngày hôm nay trước nhé nè. Thời tiết ngày hôm nay có gì đây? Có gì đây em ạ? Đó chính là sương mù và mưa nhé. Sương mù vào lúc 1 giờ 36 phút đến 2 giờ 36 phút nhé. Mưa vào lúc 3 giờ 25 phút đến 5 giờ 25 phút nhé. Chỉ cách nhau có vài phút thôi nhé nè. Mình sẽ sâu luôn là sương mù với mưa sẽ bắt được những con gì nhé. Đầu tiên là mưa trước. Mưa anh em sẽ bắt được con lá Samin. Sương mù anh em sẽ bắt được cặp đôi Lateus và Latius. Hôm nay group X10 là con gì đây mà? Con gì đây? Hôm nay group 10 là con Horndeus chắc chắn ngày 10 sẽ là tới con Horndeus nhưng mà tại vì ngày hôm qua là đã group X10 Horndeus rồi. Tiêu phí kinh của hot hôm nay là giúp cho anh em sở hữu 70 xu sáng ở mốc 2.000 xu nhé. Sự kiện ký tên ngày hôm nay anh em sẽ ký tên và nhận được 2 máy cải tạo cung cấp nhé. Nhận nè. Đó. Và đặc biệt ngày hôm nay là có hưu hồi nha. Và hưu hồi này nhé anh em là giúp cho anh em bỏ những cái mà anh em không cần thiết nhé, để anh em có thể lấy những cái đạo cụ hoặc là bếp bá chủ ở trong đây nhé. Và kèm theo đó là nếu mà anh em ở server cũ thì giúp cho anh em lấy dời rất là nhiều thẻ đột phá nhé. Mình thì mình đã hết đồ để mình lấy rồi đó mà. Rồi cách để hưu hồi đây nằm ở dưới phần chủ đổi, đó chính là hưu hồi đạo cụ nhé. Đây nhé, anh em cứ việc bỏ đạo cụ của anh em vào nhé. Đây những cái Bờ 1, Bờ 2 mà anh em không dùng tới đây, bỏ vào và anh em bấm nút thu hồi này là anh em có thể lấy về tất cả nhé. Hôm nay có thằng thu tính giờ nhé nè. Đây thằng thu tính giờ Mega Netgo Getma nhé. Nhận một phát nè. Đạo cụ của Asus thì y nhé, nhưng mà từ cộng 3 trở lên mới có hiệu lực anh em ạ. Nên bây giờ anh em cứ việc đốt kim cương vào đây mà lấy đạo cụ của Asus về chơi nhé. Kèm theo đó là rất là nhiều phần thưởng khác nhé. Nếu mà anh em có dạng may tiêu cực thì có lẽ anh em sẽ được thẳng luôn con Mega Net Goma này luôn nhé. Gương niềm vui hôm nay anh em nạp vào 400.000 làm móc 2.000 kim cương nhé. Anh em sẽ sở hữu được con Tebin mùa xuân này là mới vừa xuất hiện ở phiên bản 3.5 này nhé nè. Đi cùng với đó là những cái con bá chủ khác nhé. Và cái con này thì mình chắc chắn luôn Tết anh em sẽ được free luôn. Nên bây giờ anh em đừng nên nạp làm gì, tốn lắm anh em ạ, tốn lắm. Để mình nhận thưởng cái nhé nè. Đây vui của mình ngày hôm nay là đã phát kim cương cho mình đây. Kim cương thì rất là nhiều nữa mà, tại top 1 mà. Nhận phát nè. Một lần anh em đi quân chiến này anh em có thể kiếm được 500 kim cương mỗi lần đi nhá. Và rồi nhận thêm một ít kim cương nữa nè. Đó, thế là mình đã đủ để mình đi tiến qua Treasure X bá chủ rồi nhá. Bây giờ sẽ bắt đầu vào trận chuỗi trời đầu tiên nhé. Let's go baby. Đây là tầng thử 96 nhé nè. Đây vào luôn nhá. Chiến nào. Let's go. Sao lâu vậy ta? Nhanh lên nào, nhanh lên nào, nhanh lên nào, nhanh lên nào. Mình sẽ win chết nó luôn nào. Trời ơi sao cái con Sun mình bữa nay nó yếu vậy ta? Win một phát mà nó không chết luôn kìa.
thì lực chiến của mình rất là cao rồi, nên bởi vì mình bỏ một con như đây mình cũng có thể cân được tất cả những con trong đây nè mà. Bởi vì anh em đừng có nói tại sao là mình lại không bỏ tung tem nhá, tại vì mình không thích cái điều đó nè mà. Mình muốn một sự thay đổi nào mới lạ để có sau này lỡ mình có lỡ mình cho đem hồn hoặc là đem siêu riêng thì sao, mình sẽ không chơi full mon chung thì sao đó, lúc đó thì có thể chia làm 2 tem được rồi đúng không? Ok, quạt một cái chết không? Không chết mà chết nè. Rồi giờ mình sẽ tới tầng 97 nhá, tiếp tục nào. 97 nào. 10 kim cương nhé. Và nếu mà anh em muốn mở gen được thì cái gì vô đây mà quýnh chuột trời mỗi ngày nha. Mỗi ngày anh em có thể quýnh được 5 lần nha. Và anh em cũng có thể mua 2 lần tiền nhá. Là anh em mỗi ngày anh em có thể đi được 15 tầng mỗi ngày nhá. Và anh em cũng có thể quét nhá, mua lượt mà quét những cái ải mà mình đã đi qua rồi nhá, để mở gen cho nhanh hơn nhá. Nếu mà anh em mà lực chiến thấp á, hoặc là anh em nào đã đi full 200 tầng rồi là đâu có thể đi được nữa đâu, là mỗi ngày anh em cũng phải đi đây mà anh em quét thôi chứ anh em kiếm đâu ra nữa. Gen là chỉ có trong đây thôi nhưng mà trừ khi mà anh em sau này server của mình mở thêm những cái mới rồi, những cái giống như bên Trung Quốc rồi mới có thể kiếm được những cái mới nhá, giống như là server server Trung Quốc, server cái kiểu gì đó mình không biết, nhưng mà nói chung là nhiều server lắm. Nói chung là game ok đại chiến này đi khắp đất nước mà, chỉ có là mình biết là ở Nga sẽ không có game này nhá, tại vì bữa hổm có một ông ở bên Nga, ổng lại qua server Việt Nam muốn chơi nhá, chứ ở bên ổng là ổng nói là không có game này nhá. Tiếp tục tầng 98 nè, 98 nhá, đây là Pro 98 mà chỉ còn 2 tầng thôi mà mình sẽ lấy về 200 mảnh cho giáp ít bá chủ, kèm theo đó là một cái áo phi sành nữa mà mình có thể triệu hồi được một cái phi sành đặc biệt, và kèm theo đó là một trái giáp ít bá chủ nhá. Hiện tại bây giờ trên shop mình đang cần nhập một số nít nhá, và cần bán một số nít nhá. Anh em mà có nhu cầu mua bán nít thì cứ liên hệ số điện thoại Facebook Zalo của mình nhá, nằm ở dưới phần mô tả đấy. Và nếu mà anh em nào ở trên núi trên đảo mà có sóc cung đảo, sóc là Barbie nhá, từ 800g trở xuống nhá, thì cứ liên hệ số điện thoại Facebook Zalo của mình nhá, mình có thể cho anh em đổi nít được luôn nhá. Hoặc là anh em cũng có thể bán cho mình nhé, mình sẽ đi đến tận nơi mình mua, hoặc là các bạn có thể gửi ship cho mình rồi mình sẽ chuyển khoản cho các bạn nhé. Chỉ sóc Barbie cũng đã bây giờ mình cũng rất là khó mà, nên mà có thì cứ liên hệ mình nhé. Tiếp tục nào, let's go boy, bùm chết một con. Hôm nay thời tiết rất là ít đúng không nè, bữa hổm thì 24/24 trời đẹp, và chỉ có một ngày là có thời tiết buổi sáng thôi, còn nhiều là còn buổi chiều buổi tối không anh em. Bây giờ sẽ tới tầng 99 nhé. Tầng này là chúng ta sẽ nhận được một cái áo phiếu sành đặc biệt đây. Nếu mà anh em muốn sở hữu được một phiếu sành đặc biệt, anh em phải mỗi ngày 12 giờ trưa đi vận chuyển nhé, để nhanh chóng được 10.000 xu kia nhé anh em. Xu gì mình quên tên rồi ta, xu hội chiến ấy mà, để anh em có thể đổi được một phiếu sành đã với giá 10.000 xu nhé, anh em mới có thể lấy được một phiếu sành đặc biệt nhé. Đó nhưng mà bây giờ mình sẽ tới tầng 100 nhé. Tầng 100 cái đặc biệt anh em ạ, là lấy 200 mảnh cho rất ít bá chủ nhé, và sẽ không được qua tầng 101 là anh em sẽ không nhận được phiếu sành vĩ đại đâu, nhận được 10 mảnh cho ít bá chủ ở đâu, mà anh em chỉ có thể nhận được thêm 2 cái đi đổi phiếu sành đặc biệt nữa thôi, ở tầng 150 đến tầng 200 nhé. Cứ việc cách 50 tầng anh em sẽ có được một cái nhé, nhưng mà trụ trời này tối đa chỉ có 200 tầng thôi mà. Order đúng là không có
có ý tưởng gì mới lạ mà. Có khi nào sau này ông sẽ mở thêm tầng mới và cho anh em nhận được nữa không? Đây cái quần nhá, ở tầng 90 nhá, ở tầng 99 nhá. Let's go baby, tầng 100 nhá, sở hữu. Bỏ một con like cho thôi mà. Mình sẽ sở hữu được 200 trên ít bá chủ nhá. Bây giờ là mấy giờ rồi? Bây giờ đã là 11 giờ 35 phút rồi mà. Quạt một cái chết nè, đó, xịt nào, đó, thấy thép thì làm được gì anh nào, xịt nè, đó. Anh em nào mà có vết mạnh thì cần gì phải băng căng mà. Tiếp tục nào. Tầng 100 rất là mạnh mà, lực chiến rất là lớn luôn mà, chỉ có 700 mấy k thôi mà. Nhưng mà anh em ở server mới mình chỉ nên một cách, chỉ cần luyện một tem một con thôi là anh em có thể đi được rồi. Chết nè. Mình hiện tại bây giờ đang để dành kim cương để mình lấy con DC về nữa mà. Nhưng mà thôi, bây giờ sẽ lấy cái jacket gì trước nhá. Tại vì cái jacket là free mình mà, làm sao mà không lấy được nữa mà. Để thì quá là uổng phí đúng không? Lấy rồi có thêm sưu tập hình, lực tăng lực chiến rồi các kiểu nữa mà. Kèm theo đó là cái jacket bá chủ, anh em sẽ đi cái mấy cái kia, mấy cái sao ước dễ hơn nhá. Qua lại sao ước á. Đó nè mà. Thế là đã được 200 mảnh trái ít bá chủ rồi nhá. Bây giờ sẽ tới phần lấy về nhé nè. Đó, phần lấy về nhá. Đây, chủ chơi tầm 100 sở hữu đủ 200 mảnh rồi nhá. Lấy về nào. Mình sẽ lấy trước đó chính là cái fusion trước nhá. Fusion đặc biệt mình sẽ lấy cái nam hay nữ đây. Mình sẽ lấy cái nữ trước nhá. Vì tại vì cái nữ mình thấy nó tiến hóa thì nó đẹp hơn mà. Còn cái tiến hóa này là mình không biết là sẽ lấy sao mới lấy được nữa. Mình sẽ lấy cái nam vậy. Cái nam này mình dắt cái con áp Pikachu cho đẹp anh em ạ. Let's go đi. Mở. Đó, dùng nào. Rất là đẹp nhá. Đó, thì là mình đã có được một cái đó nè mà. Bây giờ sẽ tới chịu hồi chơi rất ít bá chủ về cho em nhé. Đâu rồi? Tiến qua bá chủ đây. Chơi rất ít. Đây nhá. Mình phải mất truyền nữa mà. Truyền qua truyền lại mình cũng tốn tầm 400 kim cương rồi. Nên bây giờ mình sẽ đợi video sau nhé. Tại vì mình cần kim cương để mình đi cổ vũ trăm tháng này nữa mà. Mình sẽ đợi video sau nhé. Chơi rất ít bá chủ thì từ từ nữa mà. Hẹn gặp lại anh em ở video tiếp theo nhá. Video này mình cũng là quá dài rồi đúng không anh em ạ? Bye bye anh em. Sao vẫn không đổ năng, một tiếng mõ không che đi vạn ý phần, là bị ngạn hoa phủ tương tư đường xưa loang lô vết.